cũng nhằm chào mừng 20 năm thành lập thành phố Cần Thơ trực thuộc trung ương, ban quản lý dự án và phát triển quỹ đất quận Thốt Nốt đã triển khai xây dựng công trình nâng cấp mở rộng cầu đường giao thông nối từ phường Trung Kiên quận Thốt Nốt đến xã Trung Thạnh, huyện Cờ Đỏ. Tuyến đường này có chiều dài trên 4,2 km được nâng cấp mở rộng mặt đường từ 5m hiện hữu lên 6,5m. Trên tuyến còn có 7 cầu là cầu bằng thép đã xuống cấp hư hỏng được xây mới bê tông cốt thép dĩnh cửu. Tái trọng đường và cầu sau khi hoàn thành là 13 tấn, giúp cho việc lưu thông vận chuyển hàng hóa từ quận Thốt Nốt đến huyện Cờ Đỏ, ra đường 4 tổng 1 000 đến quốc lộ 80 và lộ tẻ rạch sỏi thuận lợi và an toàn hơn. Kinh phí cho công trình này gần 45 tỷ đồng từ ngân sách, dự kiến sẽ thông xe toàn tuyến trước ngày 31 tháng 12 năm nay.